Xin chào 500 anh em của Mọt Game. Các bạn đang xem video của Mọt Game và mình là em gái Mọt đây. Anh em có công nhận rằng những thứ thuộc về xã hội đen rất cuốn hút và ngầu không? Từ bộ tiểu thuyết kinh điển Bố Già đến series phim Peaky Blinders trên Netflix, và trong game chúng ta có Judgment. Đây là tựa game hành động kết hợp với trinh thám và đầy rẫy những pha tung chưởng đẹp mắt của các băng nhóm Yakuza Nhật Bản. Hãy cùng em gái Mọt dấn thân vào chốn giang hồ Nhật Bản đầy kịch tính và hồi hộp này nhé. ちょっと借りる。...2015, luật sư tài năng đầy triển vọng với một tương lai hứa hẹn tại một văn phòng luật có tiếng. 2018, gã thám tử dạo nơi đường phố Kamurocho, một quận hư cấu tại Tokyo. Nghe có vẻ như Mọt tôi đang nói về hai cột mốc thời gian của hai con người khác nhau, nhưng lần này chúng ta đang đề cập đến cùng một người, đó là Takayuki Yagami. Điều gì đã khiến một anh chàng từ đỉnh cao sự nghiệp đến tụt dốc không phanh, thậm chí là có cả phần beta bất cần đời như vậy? Hãy cùng Mọt Game tìm hiểu câu chuyện phía sau để hiểu xem rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì nha. Judgment, thám tử giỏi võ của Nhật Bản. Đó là một buổi chiều đẹp trời của năm 2015 tại văn phòng luật sư Genda. Lúc này, luật sư kỳ cựu Masamichi Shintani đang cà khịa ngôi sao triển vọng Yagami vì thái độ kiêu ngạo của tay luật sư trẻ tuổi. Tuy nhiên, Yagami cũng không phải dạng vừa khi đáp trả gay gắt với tiền bối. Anh ta có quyền kiêu ngạo, phải, vì bản thân là ngôi sao đang lên tại văn phòng khi lật kèo được một vụ án hình sự. Trong khi loại án hình sự xưa nay gần như 99,9% sẽ bị phán có tội. Lúc này, cô thư ký Saori Shirosaki nhận cuộc gọi thông báo Shinbei Okubo, kẻ vừa được xử trắng án nhờ sự bào chữa của Yagami, bị bắt bởi hành vi phạm tội mới. Gã bị cảnh sát bắt tại hiện trường gây án và buộc tội đâm chết cô bạn gái Emi Terasawa, sau đó phóng hỏa thiêu rụi căn hộ mà hai người đang sinh sống. Tất cả chứng cứ đều chống lại Okubo. Khi trên người hắn dính đầy máu của nạn nhân, con dao hung khí cũng được tìm thấy tại hiện trường và không ai thấy người lạ mặt nào xuất hiện. Thế là ngôi sao vừa vụt sáng cũng đã vụt tắt ngay. Sự nghiệp luật sư đang lên của Takayuki Yagami xem như tiêu tùng, bởi cách đó chưa lâu, hắn còn giúp gã sát nhân Okubo thoát khỏi tội giết người một cách ngoạn mục. Ngay sau đó, Yagami từ chức, trở thành thám tử tư và sống một cuộc đời beta và bất cần đời vì bị lương tâm dằn vặt sau cái chết của Emi, cũng như có quá nhiều câu hỏi về động cơ của Okubo mà không có lời giải đáp thích đáng. 3 năm sau, lúc này Takayuki Yagami đang hành nghề cùng ông bạn đồng nghiệp Masaharu Kaito, cựu thành viên băng Masugane, một nhóm Yakuza bậc 3 trực thuộc nhà Tojo, nay cũng giải nghệ theo nghiệp thám tử ăn gió nằm sương. Kaito than vãn rằng làm cái nghề thám tử quen thì bao giờ mới giàu, chưa kể công việc dạo này quá ế ẩm, nên đề nghị hãy tới văn phòng Genda xem có mối làm ăn nào không. May mắn là Shintani cũng đang có việc cần nhờ tới, bởi thân chủ của ông ta đang dính líu vào một vụ án mưu sát. Trong vụ này, cả nạn nhân Toshiro Kume lẫn nghi phạm Kohei Hamura đều là Yakuza. Thậm chí Hamura còn quen biết Yagami và không ngại đá đểu anh về sự việc 3 năm trước của Okubo. Dù rất cáu, nhưng đã nhận việc nên tay thám tử vẫn nghiêm túc điều tra vụ án mạng. Trong quá trình điều tra, Yagami có dịp gặp lại cô công tố viên Mafuyu Fuji, người có tình cảm với anh. Hai tay đồng nghiệp khó ưa của cô là Kunihiko Morita và Keigo Izumida cũng góp mặt.
Quá trình điều tra của Yagami cũng cho thấy lời khai của nghi phạm Hamura có rất nhiều điểm mâu thuẫn, nhưng Shintani lại một mực cho rằng thân chủ của mình vô tội. Thế là Yagami phải tìm đến cha nuôi là trùm băng Yakuza, ông Mitsugu Masugane, để tìm hiểu thêm thông tin về nạn nhân. Anh được biết hắn là thành viên băng Yakuza Kore đến từ Kansai, và ở Kamurocho thì băng này có vỏ bọc là Kajihira Group, một công ty tài phiệt hùng mạnh. Kaito-san, stay the fuck out of this! Where are you? Come on! That was pretty sweet, man. Hey, you wanna try helping out? Sure thing. Sau cuộc xung đột với đám giang hồ Kansai, họ đã tìm được manh mối về đoạn băng CCTV chứng minh lúc nạn nhân bị giết thì Hamura đang đánh nhau với một người khác. Tuy nhiên tại tòa án, phe công tố cho rằng chỉ như vậy thì chưa đủ chứng minh Hamura vô tội. Họ cần lời khai của nhân chứng trực tiếp, nhưng người này đang bị băng Kore đe dọa. Yagami thuyết phục chúng nếu muốn trả thù cho đồng bọn thì hãy để phiên tòa diễn ra công bằng, vì Hamura dù không trực tiếp giết người, nhưng rất có thể đang làm việc cho hung thủ. Phiên tòa kết thúc, Hamura được trả tự do, nhưng Yagami vẫn cứ đâm chiêu vì những vụ án liên hoàn trong thời gian gần đây. Theo đó, kẻ giết người hàng loạt chỉ nhắm vào các gã Yakuza cũng như móc đôi mắt của họ sau khi gây án. Yagami đặt cho hắn mật danh The Mole, chuột chủi, đồng thời thề rằng sẽ lôi cả Hamura lẫn con chuột này ra trước ánh sáng của pháp luật. Tuy nhiên, Yagami nhanh chóng bị một phóng viên tự do tên Ko Hattori quấy rầy. Tay này biết về vụ việc cách đây 3 năm của gã thám tử tư và cảnh báo rằng họ sẽ sớm gặp lại thôi. Yagami tiếp tục cuộc điều tra nhưng gặp nhiều khó khăn cả về tài chính lẫn sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng. Có vẻ đây là một vụ lớn vì ngay cả phía cảnh sát lẫn công tố đều tỏ ý không muốn hỗ trợ cho gã thám tử. Thậm chí anh còn phải trả tiền cho gã cớm bẩn Ayabe Kazuya để hắn chịu cung cấp thông tin về các vụ án mạng liên hoàn do The Mole gây ra. Ayabe tiết lộ vụ này đang được tổ trọng án Kamurocho điều tra và đích thân người lãnh đạo của gã là thanh tra Mitsuru Kuroiwa đảm trách. Tiếp tục điều tra thêm về các nạn nhân thì Yagami lại bị Hamura dẫn đàn em dằn mặt. Nếu không muốn chết thì đừng có nhúng mũi vào việc của người khác, nhưng gã thám tử phớt lờ lời hăm dọa. Trong lúc sắp bị đàn em Hamura thủ tiêu thì Yagami được một gã bí ẩn đeo mặt nạ Anonymous giúp đỡ. Về sau, khi đã gia nhập nhóm của Yagami, chúng ta sẽ biết anh ta là Fumiya Sugiura, hay chính xác là Fumiya Terasawa, em trai của Emi trong vụ án giết người phóng hỏa 3 năm trước. Sau khi chạy thoát trở về văn phòng thám tử, thì Yagami thấy nơi này đã tan tành vì bị băng Masugane đập phá, còn Kaito bị một tên đàn em cũ là Toru Higashi đánh bị thương. Điều tra thêm thì biết được rằng dù cha nuôi của Yagami vẫn giữ danh xưng thủ lĩnh, nhưng giờ quyền nói chuyện tại băng đảng thuộc về Hamura, nên tất cả những việc này là do hắn muốn dằn mặt tay thám tử để ngừng cuộc điều tra về The Mole. Lúc này, quá khứ của Kaito cũng hé lộ khi gã từng có số má trong băng Masugane, thậm chí còn là đối thủ cạnh tranh với Hamura. Nhưng do sơ suất đã để kẻ trộm vào lấy mất 100 triệu tiền quỹ nên bị trục xuất khỏi băng đảng. Để hiểu thêm về đối thủ của mình, Yagami nhờ tay cớm Ayabe cung cấp thông tin về vụ trộm 100 triệu yên năm đó. Kết quả cho thấy chỉ có thể là do tay trong hỗ trợ thì tên trộm mới ra vào dễ dàng như vậy được. Nên Yagami nghi ngờ vụ này là do Hamura sắp đặt để loại bỏ Kaito khỏi vị trí cạnh tranh với mình trong băng Masugane. Ngoài ra, Kaito phạm sai lầm cũng là do quá tin tưởng đàn em. Anh ta cố tình sơ hở làm mồi để Higashi có cơ hội tấn công tên trộm. Nhưng cuối cùng, Higashi lại hèn nhát để gã kia ung dung trốn thoát, gián tiếp khiến Kaito bị đuổi khỏi băng nhóm. Đào sâu thêm vào vụ án, Yagami biết có thể là do một tên có bí danh Red Nose thực hiện. Nhưng khi tiếp tục điều tra thì anh được biết gã đã chết 1 năm trước. Thi thể của gã được cơ quan chức năng phát hiện đang trôi nổi dưới cống ngầm, với hàng chục phát đạn găm vào người, và trước khi chết, có người thấy gã từng nói chuyện với Higashi. Lúc này, mọi chuyện đã rõ, Hamura chính là chủ mưu vụ trộm, đồng thời cũng là kẻ ra lệnh giết Red Nose để bịt đầu mối. Đáng lý Higashi cũng bị giết vì hắn phát hiện vụ việc, nhưng Hamura tha cho hắn vì cảm thấy tên này quá hèn nhát, sẽ không dám tố cáo mình, và hắn đã đúng. Khi Kaito biết chuyện và tâm sự cùng Higashi, người ta lại biết thêm một phần đen tối trong quá khứ của Yagami. Cha ruột của anh ta là một luật sư rất giỏi võ,
điều giải thích vì sao gã thám tử dù toàn làm việc bằng trí óc nhưng tay chân cũng nhanh nhẹn như Lý Tiểu Long. Giống như con mình sau này, ông từng nhận cải cho một vụ án hiếp giết và thành công giúp nghi phạm trắng án. Người thân của nạn nhân vì muốn trả thù nên đã lén đột nhập vào nhà, đâm chết cha mẹ của Yagami, sau đó treo cổ tự sát ngay tại hiện trường vụ án. Từ đó, Yagami trở thành trẻ mồ côi phải lăn lộn đầu đường xó chợ, thậm chí có lúc còn đánh nhau với Kaito để giành việc làm ăn. Nhờ ông Masugane thu dưỡng, Yagami mới có cơ hội được tiếp tục đi học và sau này trở thành luật sư danh tiếng. Trở lại hiện tại thì Yagami chưa kịp tìm Hamura để tính sổ thì được tin đám giang hồ Kansai không chờ được nữa nên muốn khai chiến toàn diện với băng Masugane vì cái chết của 3 thành viên trong vụ án do Demon gây ra. Họ bắt đầu bằng việc ám sát Hamura nhưng giết nhầm người, còn gã Yakuza đã trốn mất dạng sau vụ ám sát hụt. Yagami trở lại văn phòng luật Genda để tìm Shintani để hỏi xem ông có biết Hamura đang trốn ở đâu không, nhưng bị tiền bối trách mắng vì sao cứ thích bới tung mọi việc dù vụ án đã kết thúc. Thông qua cuộc nói chuyện, có thể thấy Shintani biết chuyện gì đó nhưng cố gắng ngăn cản Yagami tiếp tục điều tra thêm về Demon. Cảm thấy không thể biết thêm được điều gì từ Shintani nên Yagami quyết định đến quán bar để liên lạc với Ayabe, nhưng lại bị thanh tra Mitsuru Kuroiwa bắt gặp và mỉa mai trước đây vì Yagami mà Okubo có cơ hội giết thêm một người. Giờ đây, mọi chuyện có vẻ được lặp lại với vụ của Hamura. Trên đường trở về văn phòng thám tử, đột nhiên cô thư ký Saori gọi đến để báo rằng Shintani không bắt máy điện thoại kể từ khi rời văn phòng Genda sau cuộc nói chuyện gay gắt với Yagami. Lo ngại băng giang hồ Kansai trả thù những người có liên hệ với Hamura, nên cô nhờ Yagami gọi cho Shintani thử xem sao. Tuy nhiên khi về tới văn phòng thì Yagami lại bàng hoàng khi phát hiện Shintani đã chết và được đặt trong tủ đứng trong góc phòng. Đôi mắt của ông ta cũng bị móc đi giống như trường hợp của 3 gã Yakuza băng Kansai. Kiểm tra lại điện thoại của Shintani, Yagami bất ngờ thấy trước khi chết, ông luật sư cố liên lạc với tiến sĩ Yoji Shono tại Advanced Drug Development Centers, hay viết tắt là ADDC, Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển các dược phẩm mới. Gã thám tử cảm thấy khá bất đắc dĩ vì ADDC là nơi hắn không muốn dính líu đến nhất. Cách đây 3 năm, ADDC từng xảy ra một vụ án mạng rất nổi tiếng. Một bệnh nhân lớn tuổi bị giết khi đang chữa bệnh tại trung tâm. Xác của nạn nhân bị chôn ở ngọn núi gần đó và nghi phạm mà cảnh sát bắt giữ chính là Okubo. Khi đó, Yagami đã giúp Okubo cải trắng án vụ này và trở nên nổi tiếng trong giới luật sư. Còn câu chuyện sau đó thì chúng ta đã biết. Khi nhóm Yagami, Kaito, Sugiura, Higashi và tay luật sư tập sự mới của văn phòng Genda là Issei Hoshino đang bàn luận về cái chết của Shintani có liên quan gì đến cuộc gọi cuối cùng của anh ta. Đến ADDC thì Sugiura nhắc đến việc năm ngoái, giám đốc ADDC từng giới thiệu loại thuốc mới rất có khả năng đoạt giải Nobel y học. Sau khi điều tra tin tức trên mạng, Hoshino đã tìm được đoạn video họp báo công bố rằng ADDC bước đầu đã nghiên cứu thành công AD9, một loại thuốc có khả năng chữa trị chứng mất trí nhớ của người cao tuổi. Hội chứng xuất phát từ nhiều nguyên nhân như tuổi cao, tổn thương não hay Alzheimer. Lúc đến ADDC để điều tra thêm, họ gặp Ryosuke Kido, giám đốc trung tâm ADDC. Từ đây, những ký ức vào 3 năm trước của Yagami lại tiếp tục ùa về. Khi đó, Okubo gần như sẽ bị kết tội giết người vì bằng chứng quá rõ ràng khi chính anh ta đã chôn xác của bệnh nhân cao tuổi đó cùng với tiền án nghiện rượu và sử dụng bạo lực với bạn gái cũ cách đây 6 năm. Bạn gái hiện tại của Okubo là cô y tá Emi Terasawa luôn tin rằng anh ta vô tội. Cuối cùng, Shintani tức giận bỏ đi, để lại Yagami một mình. Yagami xoay sở với vụ án. Sau quá trình điều tra, họ biết rằng người cuối cùng tiếp xúc với bệnh nhân chính là tiến sĩ Shono. Dù không rõ ông tiến sĩ muốn làm gì, nhưng cùng với lời khai từ Emi, có thể chứng tỏ Okubo không giết nạn nhân. Anh ta chỉ là quá sợ hãi khi phát hiện xác của nạn nhân trong mớ quần áo và drap giường do mình chở đi dạ ủi, nên mới có hành vi dại dột là đi phi tang xác thay vì trình báo cảnh sát. Yagami cũng lập luận rằng Okubo không muốn báo cảnh sát cũng hợp lý vì anh ta đang có tiền án tiền sự nên ngại tiếp xúc với chính quyền. Sau tất cả, bồi thẩm đoàn tán thành với luật sư biện hộ nên xử Okubo trắng án, còn vụ cái chết của bệnh nhân ADDC sẽ được tiếp tục điều tra. Trở lại ADDC ở hiện tại, cuộc điều tra về cái chết của Shintani đang gặp khó khăn vì giám đốc Kido lẫn tiến sĩ Shono đều không muốn hợp tác. Hơn nữa, nhóm nghiên cứu ADDC đang thực hiện dự án AD9,
Loại thuốc có thể chữa khỏi bệnh Alzheimer nên ngay cả Bộ trưởng Bộ Y tế là Naohisa Kazami cũng đang ở đây để tham quan. Điều này khiến nhóm Yagami không thể làm gì khác được. Tiếp đó, họ bị thanh tra Kuroiwa đến để mời Yagami đến sở cảnh sát hợp tác điều tra thêm về cái chết của Shintani. Dù từ chối được gã thanh tra khó ưa, nhưng kết quả điều tra tại ADDC cũng không có gì tiến triển, nên cả nhóm buộc phải quay lại sảnh chính. Tại đây, Yagami mạo danh là khách của tiến sĩ Sono nên được nhân viên dẫn vào khu vực Research Wing. Họ gặp được Sono để hỏi về Shintani, nhưng ông ta tỏ ra vô cùng sợ hãi. Lúc này, Thứ trưởng Bộ Y tế Kaoru xuất hiện và yêu cầu Tây Thám Tử hãy ngừng quấy rối việc nghiên cứu AD9 vì loại thuốc này rất quan trọng với nền kinh tế Nhật Bản. Trở về với Kamuro, Hoshino cho rằng nên để Sugiura điều tra về tập đoàn Kajihira Group vì họ đang muốn mở rộng làm ăn và tăng cường quan hệ với các thành viên trong chính phủ, đặc biệt là Bộ trưởng Bộ Y tế Kazami. Tìm hiểu về mối quan hệ mờ ám này, biết đâu có thể phát hiện một vài manh mối liên quan đến AD9 lẫn nhóm lợi ích tại ADDC cũng nên. Sau khi tìm hiểu, Sugiura cho biết năm ngoái tập đoàn Kajihira muốn khởi động một dự án xây dựng khu quy hoạch dân cư quy mô. Mảnh đất họ nhắm đến thuộc về Bộ Y tế, cũng là nơi tổ chức ADDC tọa lạc. Ông Bộ trưởng Kazami cũng đang có ý muốn sang tay khu đất bởi hơn 10 năm qua, trung tâm nghiên cứu y tế này không có thành quả nghiên cứu nào ra hồn. Tiền thuế của dân chúng trong suốt những năm đó cứ như đổ vào động không đáy. Thậm chí, nhiều tờ báo còn mỉa mai việc Bộ Y tế đầu tư cho ADDC chẳng khác nào lãng phí tiền thuế của nhân dân. Tuy nhiên, mọi chuyện đã thay đổi khi ADDC công bố thành quả ban đầu khi nghiên cứu AD9. Theo dự toán của Sugiura, Kajihira Group có thể đã mất hàng trăm tỷ yên vì sự kiện oái âm này. Yagami đã đến văn phòng Genda với ý muốn tìm tay nhà báo tự do Ko Hattori để tìm hiểu thêm về Kajihira Group, nhưng không gặp. Thay vào đó, anh gặp Mafuyu và được cô cho biết văn phòng công tố đang hướng sự nghi vấn về phía Yagami trong vụ án Shintani. Lúc tiễn Mafuyu về, Yagami thấy đám giang hồ Kansai đang muốn bắt cóc cô nên đã cùng đám đàn em tận cho chúng một trận. Sau đó, cả nhóm tìm đến đại bản doanh của lũ kia tại câu lạc bộ Honmaruen để tính sổ. Tại đây, họ gặp thủ lĩnh Satoshi Shioya. Hắn nói rằng có một việc muốn yêu cầu nhưng lại không thích bị từ chối nên phải bắt cóc Mafuyu cho chắc ăn. Sau khi hạ gục Shioya, thì cả nhóm gặp chủ tịch Kajihira Group là Shigeru Kajihira. Ông ta cho biết mình muốn thâu tóm khu đất nên đã mua chuộc Toru Hashiki, phó tổng giám đốc ADDC, nhưng chả hiểu sao gã đã bị ai đó mưu sát một cách rất tinh vi. Vấn đề rất đáng lưu tâm hơn chính là trước khi bị mưu sát, Hashiki từng hoài nghi AD9 chỉ là một trò lừa nhằm câu giờ của ADDC. Ông ta quyết định âm thầm điều tra sự việc, nhưng chưa ra ngô ra khoai gì đã mất mạng một cách đáng ngờ. Kajihira cho biết đêm đó Hashaki có ẩu đả với kẻ nào đó và bị đánh trọng thương. Sau 3 tuần thì tay phó giám đốc thiệt mạng vì vết thương quá nặng. Rõ ràng đây là một thủ pháp giết người đầy tinh vi khi ngụy trang dưới vỏ bọc một vụ say rượu ẩu đả thông thường, và ông muốn Tây Thám Tử điều tra vụ này cho mình. Yagami đồng ý tiếp nhận ủy thác, và trong quá trình điều tra, anh ta cảm thấy vô cùng ngạc nhiên khi cách ăn mặc của kẻ từng gây sự đánh nhau với Hashiki lại rất giống với The Mole, kẻ mà anh ta vẫn đang truy tìm bấy lâu nay. Nhờ có công tố viên Mafuyu lấy trộm giúp hồ sơ vụ án, Yagami biết rằng đêm đó Hashiki không đến quán bar uống rượu một mình. Ông ta có hẹn với tiến sĩ Sono. Không rõ hai người nói chuyện thế nào, nhưng Sono bắt taxi về ADDC và có chứng cớ ngoại phạm, còn Hashiki thì đánh nhau với gã giống Demo rồi thiệt mạng. Cuối cùng, họ phải nhờ cô thư ký Saori giả làm một tiếp viên đến quán bar Queen Roach tiếp cận Mika, cô gái hầu rượu cho bàn của Hashiki và Sono đêm đó. Theo manh mối do Mika cung cấp, giờ đây gã thám tử có thể khẳng định Hashiki chết vì có ai đó muốn bịt miệng ông ta, và thứ thuốc AD9 này ngày một đáng ngờ hơn. Sáng hôm sau, Yagami đến trình diện tại văn phòng công tố để hợp tác về vụ án mạng của Shintani theo giấy triệu tập. Tây thám tử kể hết mọi chuyện mình biết được với hai công tố viên Izumida và Morita, cấp trên của Mafuyu, và yêu cầu họ hãy mở cuộc điều tra ngay lập tức. Sau khi nghe xong phần trình bày, Izumida nhắc nhở Yagami hãy xem lại thái độ của mình.
còn Morita lại nhận được một cú điện thoại quan trọng. Nghe xong cuộc điện thoại, Morita nói rằng sau tất cả những gì họ đã điều tra, Yagami không phải là người họ muốn bắt và hung thủ của vụ Shintani có thể chính là Ayabe. Bởi viên đạn thu được ở hiện trường cho thấy nó hoàn toàn trùng khớp với khẩu súng của tay cấm bẩn. Rõ ràng Ayabe đã bị ai đó cố tình gài bẫy, nhưng Yagami không thể thuyết phục được các công tố viên nên đành tìm cách khác. Trong cuộc họp mặt tại Kamurocho, Hoshino cho rằng có rất ít cơ hội để gỡ tội cho Ayabe khi mà mọi chứng cứ đều rất bất lợi. Yagami nói mọi chuyện đều có cái bóng của The Mole và chỉ cần tìm ra hắn thì mọi khúc mắc đều có thể tháo gỡ. Manh mối duy nhất đến The Mole lúc này chính là Kohei Hamura và gã đang trốn rất kỹ trước sự truy sát của đám Yakuza Kansai. Nhờ ông bố nuôi Matsugane, Yagami biết Hamura vẫn điều hành đám đàn em qua điện thoại nên hắn đã gắn máy nghe trộm tại trụ sở của chúng. Tuy nhiên, khi xong việc, gã thám tử lại bị bọn xã hội đen phát hiện. Nhờ Sugiura ở ngoài cướp cầu giao điện tiếp ứng nên Yagami mới có thể thoát thân được. Thông qua đoạn băng nghe trộm, có vẻ Hamura đang trốn ở sòng bạc nào đó để điều hành công việc. Đến sòng bạc, Yagami gặp Hamura và gã đàn em thân tín Ozaki đang ngồi chơi xí ngầu hăng say. Sau vài câu qua lại, họ liền dùng nắm đấm để tiếp tục nói chuyện. Trong khi đang tra hỏi Hamura thì đàn em của gã đã kịp thời đến ném lựu đạn và phóng hỏa để giúp hắn trốn thoát. Sau vụ lộn xộn tại sòng bạc ngầm, giờ đây Yagami đã biết tiến sĩ Sono mới là người có nhiều nghi vấn nhất trong toàn bộ vụ án. Nhờ thông tin từ cô Hattori, họ biết AD9 là hy vọng sống còn cho rất nhiều bệnh nhân Alzheimer, bởi hầu hết các thứ thuốc trước đây chỉ có thể làm chậm quá trình diễn biến chứ không có khả năng trị dứt điểm căn bệnh. Với lợi ích quá lớn mà thứ thuốc thần kỳ này mang lại, không có hiểu khi tay ký giả cảm thấy tiến độ nghiên cứu của ADDC là quá chậm chạp và hắn nghĩ Kido nên bắt đầu giai đoạn thử nghiệm lâm sàng trên các bệnh nhân đi là vừa. Lúc này, Yagami lại liên tưởng đến thứ thuốc AD9 và 3 gã Yakuza Kansai lẫn Shintani bị giết và móc mắt. Trở lại với văn phòng thám tử, Yagami thấy rằng cả 4 đồng đội trong nhóm gồm Kaito, Sugiura và Hoshino đã tập hợp đầy đủ. Lúc này, tay thám tử mới nêu ra một giả thuyết chấn động rằng Sono, kẻ vì quá nóng lòng nghiên cứu AD9, từng dùng người sống làm vật thí nghiệm. Cả Shintani và 3 tên Yakuza chết không minh bạch của bang Kore, vùng Kansai, có thể là các đối tượng thí nghiệm trong thời gian gần đây. Thế nhưng, tội ác man rợ này có thể đã bắt đầu từ 3 năm trước, bởi vì nạn nhân đầu tiên trong vụ án của Okubo vốn là một người bị Alzheimer đang điều trị tại bệnh viện của ADDC. Nếu giả thuyết này thành lập thì nhiều sự khúc mắc có thể trở nên hợp lý, chẳng hạn như Sono chính là kẻ đứng sau sai khiến The Mole đi tìm các nạn nhân về để lão thử thuốc. Sau cùng, Hoshino đã làm bản tóm tắt sơ bộ tất cả các sự việc xảy ra từ 3 năm trước, nhưng Sugiura lại cho rằng khi nào vẫn chưa giải quyết được các khúc mắc trong vụ Okubo giết Emi rồi phóng hỏa thì giả thuyết này vẫn chưa hoàn chỉnh. Cuối cùng, Sugiura cũng thuyết phục được Yagami đến gặp Okubo, kẻ đang bị giam giữ chờ xử tử hình để nói chuyện trực tiếp. Từ một vụ án giết người phóng hỏa mà thủ phạm là một tên có vẻ thần kinh không ổn định, kéo theo đó là cả một kế hoạch tinh vi về một phi vụ của một tập đoàn lớn. Liệu sẽ còn điều gì chờ đợi vị thám tử đường phố Yagami? Những nhân vật ẩn mặt nào sẽ xuất hiện? Hay sẽ là một màn plot twist căng não nữa? Hãy cùng Mọt đón chờ phần tiếp theo để tìm hiểu lời giải cho tất cả những khúc mắc trên nhé!